Chào mừng tất cả khán giả thân thương đã quay trở lại với chương trình Come Out. Chị, hôm nay được gặp lại chị em rất là vui. Mà thật ra em có một thắc mắc là Em thắc sau mắc khi gì vậy? chị chuyển giới xong á, mọi người đều xem đó là một cái ca chuyển giới rất thành công. Chị trở về Việt Nam với một ngoại hình rất đẹp. Vì sao khi trở thành người con gái rồi, chị không thử thi Hoa hậu xem? Sao rất là nhiều người cứ hỏi thi Hoa hậu vậy? Thì người ta thấy đẹp người ta mới hỏi. Chị đã chuyển giới đến ngày hôm nay được 5 năm rồi. Nhưng vì quá nhiều công việc không sắp xếp được. Từ xưa giờ là chị chưa bao giờ chị đi thi cuộc thi nào hết. Nên có lẽ là cái vấn đề thi cử đối với chị nó không có duyên. Thì đến bây giờ thì chị đã có chồng rồi. Thì thôi để nhường cho mấy em trẻ đi thi Hoa hậu. Chị làm người đẹp của công chúng được rồi. Vâng, chị biết lý do vì sao em hỏi chị câu đấy không? Hôm nay khách mời của chúng ta sẽ là một bạn hoa khôi trong cộng đồng LGBT. À, hoa khôi hả? Và sau đây xin mời chị và mọi người chào đón khách mời của chúng ta. Chính những tác động của cái hàng xóm láng giềng đến gia đình khiến bố mẹ cũng thỉnh thoảng cũng phải bận tâm mà hỏi mình tại sao con lại như thế, và cảm thấy là cũng không hài lòng với những cái quyết định của mình. Em rất là cô đơn và chỉ biết có những người bạn duy nhất của mình là những cái cuốn truyện thôi. Em rất là tuyệt vọng ở thời điểm đấy và đã tìm đến cái biện pháp là mình tự tử. Và xin mời La Lam. Tên tôi là Lò Đức Thọ, tôi sinh ra và lớn lên ở vùng quê Yên Bái. Lời đầu tiên cho phép Lan xin gửi lời chào đến MC Minh Cơn cũng như là một vị MC rất là xinh đẹp nữ tính của ta, chị là Lâm Khánh Chi. Chào em. Em xin tự giới thiệu, em tên là La Lam. Em đã đăng quang cuộc thi Hoa khôi chuyển giới Việt Nam 2016 được tổ chức ở tại Ninh Bình. Em là một người chuyển giới nữ. Em làm một công việc là một nhà báo cũng như là một đạo diễn catwalk, và một chút đặc biệt nữa thì em là một người dân tộc Thái ở vùng Tây Bắc. Đối với mỗi người chuyển giới á, cái tên sau khi chuyển giới của họ thường có một cái ý nghĩa. Và anh thấy cái tên La Lam của em rất là hay. Vì sao em chọn cái tên đấy cho mình? Cũng rất là nhiều người hỏi em về cái tên La Lam. Thực ra thì ngày xưa khi mà em bắt đầu nhận thức về giới tính của mình á, thì bản thân mình ở vùng dân tộc thì mọi người rất là ít hiểu về cái vấn đề về một người chuyển giới, và em rất là ít có bạn. Dường như là những cái tâm tư tình cảm của mình không biết chia sẻ vào đâu. Và sau đó thì em bắt đầu em viết truyện. Em viết truyện và em viết về những cái câu chuyện dài nói về câu chuyện của những người chuyển giới và những cái mong ước của họ. Và cái câu chuyện về nhân vật của cậu bé đấy tên là La Lam và hành trình đi tìm lại con người của mình. Và sau này khi em có những thay đổi về ngoại hình, trở thành một người phụ nữ thì em mới lấy lại cái tên là La Lam, giống như cái tên nhân vật mà em đã viết. Em đã gửi gắm những ước mơ của mình vào trong đó. Giai đoạn em phát hiện ra cái giới tính thật của mình là giai đoạn nào? La Lam nhận thức về cái con người của mình rất là sớm, đến khoảng 4 hay 5 tuổi gì đấy. Hồi đấy thì nhà em là một người dân tộc thiểu số ở vùng núi, thì nhà cũng rất là nghèo và thường hay sẽ được nhận những cái trợ cấp từ việc như là quần áo cũ của vùng miền xuôi gửi lên chẳng hạn. Và khi đó thì em được nhận những chiếc váy ấy, thì em cảm thấy rất là thích thú. Và mỗi lần em đi tắm suối, em mặc váy đi tắm suối, em tưởng tượng mình giống như một nàng tiên cái nhỏ vậy. Thì sau này hình dung lại em thấy là những cái hình dung mơ hồ đấy, đó chính là những cái thời điểm đầu tiên mình bắt đầu mình nghĩ rằng mình mong muốn mình là một người con gái. Em bắt đầu nhận thức rõ ràng hơn khi mà em bước vào năm lớp 6, khi em có những cái rung động đầu đời tuổi học trò, thì em thấy là mình chỉ có rung động đối với các bạn nam thôi. Và đấy thì em bắt đầu là em muốn và biết rằng mình muốn trở thành một người con gái. Là xác định luôn đó. Cho chị hỏi là hôm nay em bao nhiêu tuổi rồi? Em năm nay em 23 tuổi. Còn rất là trẻ Còn luôn rất đó trẻ Tôn. chị, vâng. Mà rất là xinh. Khi mà mình phát hiện ra giới tính thật của mình á, thì lúc đấy em đã sẵn sàng để thổ lộ với mẹ chưa? Bố mẹ mình chưa, hoặc là mình vẫn muốn giấu nó đi á? Và cái cách em giấu giếm nó có khó khăn như thế nào? Khi mà ngay từ nhỏ ấy, thì bản thân em cũng rất là khá thoải mái với con người của mình. Em nữ tính thì em thể hiện nữ tính, thích chơi nhảy dây thì em chơi nhảy dây. Nên là từ nhỏ đầu mọi người bắt đầu đã hay trêu chọc em là sao bạn này giống con gái thế. Khi mà em bắt đầu học cấp 2 hay cấp 3 ấy, thì cái sự kỳ thị nó nặng nề hơn, lôi mình ra làm trò đùa hay là có những cái trò bạo lực học đường. Chị thấy là mọi người ghẹo ở vậy hình như là mọi người rất là vui. Cái điều này đến bây giờ chị vẫn thắc mắc. Nhưng mà tuy nhiên nếu mà mình so sánh tầm khoảng 10 năm trở lại đây thì cái sự nhận thức của mọi người đã bắt đầu cởi mở hơn và bắt đầu nhận thức đúng hơn về một cái nhóm người cũng được bình đẳng ở trong xã hội này ạ. Và gia đình của em khi biết em là tâm hồn em như vậy, tâm hồn như người con gái, thì gia đình em có làm cho em khó khăn về vấn đề mà em thực hiện ước mơ của em không? Thì mà học cấp 3 ấy, chính những tác động của cái hàng xóm láng giềng đến gia đình khiến bố mẹ cũng thỉnh thoảng cũng phải bận tâm mà hỏi mình tại sao con lại như thế, và cảm thấy là cũng không hài lòng với những cái quyết định của mình. Em rất là cô đơn và chỉ biết có những người bạn duy nhất của mình là những cái cuốn truyện thôi. Khi mà cái đỉnh điểm của sự
phản đối của trong gia đình á, thì mẹ đã đốt đi cái cuốn sách của em. Và cái thời điểm đấy cảm giống như là mình đang bị đốt đi cái ước mơ của mình, đốt đi cái con người đang sống, đang hiện thực ở trong cái câu chuyện của mình vậy. Em rất là tuyệt vọng cái thời điểm đấy và đã tìm đến cái biện pháp là mình tự tử. Em lén xuống bếp, em dùng thuốc trừ sâu á, thì em định uống. Nhưng mà may thay thì cái thời điểm em chuẩn bị em uống, em đầu ngửi thấy cái mùi thuốc rồi. Thì bố em kịp đi làm về và thấy đã hành động, đã giật lọ thuốc lại và tát em một cái. Bố có nói một câu rằng là mẹ mày không ủng hộ thì tao ủng hộ. Thật sự cá nhân anh thấy cái việc mà bố em phát hiện ra cái lúc mà em định uống thuốc trừ sâu, đó là một cái may mắn của em á. Tại vì em có biết được một vài trường hợp á, mà cũng chính từ áp lực gia đình đè nặng lên con cái của họ và họ tìm tới cái chết nhưng họ không may mắn được như em. Thì em cũng muốn rằng là những bậc phụ huynh đang ngồi đây, đang ngồi nghe chương trình có thể hiểu được những cái áp lực mà người con trong cộng đồng LGBT họ phải chịu đựng như thế nào, và sẽ có những cái cách để mà nói chuyện với con sao để tránh cho những người con của mình không bị áp lực về mặt tâm lý, để dẫn đến những cái hành động mà nó khá là dại dột. Dấu ấn đáng nhớ nào khi em vào đại học? Bắt đầu ngày đầu tiên em nhập lớp, em nói luôn với trước mặt mọi người rằng là em là một người thuộc cộng đồng người đồng tính. Và cái phản ứng của mọi người vỗ tay, thì mọi người khá là cởi mở với em và hoàn toàn chấp nhận em, và em khá là thoải mái ở trong môi trường đại học. Em học trường Đại học Sân khấu Điện ảnh Hà Nội thì đầu từ năm 2 đại học. Cái sự nhận thức về việc và mình suy nghĩ rằng là mình muốn làm người con gái nó sẽ bắt đầu rõ ràng hơn. Em bắt đầu nuôi tóc dài dần và mặc đồ nữ tính dần. Mọi người nhìn em cũng không biết em là một bạn nam hay là một nữ, và nghĩ là một cô gái rất là mạnh mẽ thôi á. Nhưng mà theo chị biết á, tất cả mọi người trong cộng đồng LGBT mà muốn làm con gái, cái điều quan trọng nhất là vì tình yêu. Yêu nhiều mối tình, đau khổ vì biết mình yêu một người con trai mà. Chính vì mình đau khổ trong tình yêu từ mối tình này sang mối tình khác thì mình mới có động lực để mình làm con gái. Phải đúng vậy không? Với chị đó là thích làm con gái từ thuở nhỏ rồi. Nhưng khi chị lớn lên, chị là một ca sĩ nổi tiếng. Chính vì vậy chị không thể nào mà nuôi tiếc ước mơ để làm con gái. Nhưng bắt đầu chị đau khổ về tình yêu từ mối tình này sang mối tình khác. Tới lúc mà mình cảm thấy là nếu mình muốn được hạnh phúc trong tình yêu, và mình muốn được người bạn trai, bạn đời mình đón nhận và yêu thương mình một cách hai chiều, thì bắt buộc mình phải làm con gái. Thì lúc đó chị mới quyết định làm con gái, là cũng vì tình yêu. Nói chung chị Khánh Chi á, anh có cảm nhận á, đối với chị tình yêu là một cái phần rất lớn trong cuộc sống của chị. Chị không thể sống thiếu tình yêu. Không thể thiếu tình yêu, chị có thể thiếu tiền. Tại vì tiền hôm nay mình thiếu, ngày mai mình có nhiều mình xài nhiều, mình có ít mình xài ít. Nhưng đối với chị cô đơn, chị không thể sống cô đơn được, vì chị rất là sợ cô đơn. Có một thời gian trong sự nghiệp của chị cũng vì tình yêu mà chị buông xuôi. Cái vấn đề về cái tình yêu ấy, nó cũng là một cái chìa khóa để chúng ta gỡ bỏ cái sự kỳ thị của người xung quanh. Em là một người chuyển giới nữ, thì cho anh hỏi em là cái quá trình chuyển giới của em á, nó bắt đầu từ khi nào? Có nghĩa là khi nào em quyết định chuyển giới, và em đã phải chuẩn bị những gì cho cái hành trình đó? Về cái định nghĩa của một người chuyển giới á, thì chỉ cần họ có cái ý thức giới tính của mình trái ngược với cái cơ thể sinh học đã được coi là một người chuyển giới rồi. Năm cuối đại học thì đôi tóc em cũng đã dài, cũng đã mặc đồ nữ một khoảng thời gian rồi. Sau đó thì em đã quyết định thực hiện phẫu thuật nâng ngực, và hiện tại thì em chỉ phẫu thuật nâng ngực thôi. Trong tương lai gần hoặc xa gì đấy, em có định chuyển giới hoàn toàn không? Trong tương lai mình sẽ thực hiện phẫu thuật toàn bộ bộ phận sinh dục của mình để mà có cái cơ thể hoàn thiện như một người phụ nữ dị tính. Rồi câu này cho Tuân xin phép hỏi riêng chị Chi. Tại vì á, cái phẫu thuật chuyển giới theo như em biết thì người ta thường kể lại giống như là năm sống và năm chết. Nó là một cái sự rất là khó khăn. Và chị đã chuẩn bị những gì cho bản thân mình để vượt qua cái sự khó khăn về tinh thần là điều đầu tiên? Mình nghĩ người ta làm được, mình sẽ làm được. Đương nhiên cái ca phẫu thuật này nó rất là quan trọng, nó rất là lớn, nó rất là đau đớn, nó rất là giày xé thịt của mình, rất là đau chứ không phải là đau bình thường. Nhưng mình muốn thực hiện ước mơ của mình vì tình yêu thì mình sẽ có động lực mãnh liệt để mình có thể làm được. Chị cũng rất là yếu ớt mà chị làm ngực và bộ phận dưới chung một lúc luôn, một lần luôn. Tại vì em đã làm cái phần ngực rồi thì chị nói như bạn nào mà chưa có làm á, đủ sức khỏe thì làm luôn một lần. Tại khi mình dưỡng cái cơ thể trên dưới mình 3 tháng là mình sẽ lành hẳn như một người phụ nữ, mình có thể quan hệ tình dục được như là một bạn trai bình thường. Còn nếu như bạn nào yếu quá thì mình có thể chia ra 2 lần tùy theo sức khỏe. Vâng, và nhân tiện đây thì em cũng mong muốn là có câu hỏi gửi đến chị, cũng như là em nghĩ là có nhiều bạn khác cũng sẽ có hỏi tương tự là cái quá trình mà chị thực hiện phẫu thuật ở tại Thái Lan ấy, thì chắc là cũng có cái sự tư vấn từ phía bác sĩ các thứ đúng không ạ? Trước khi mà chị đã muốn làm con gái thì chị đã tìm hiểu 5 năm rồi. 5 năm và nghe rất nhiều anh chị
như Cindy nè, Cát Tuyền hay Lê Duy đi trước, thì mấy chị đã chuyển giới rồi, thì mấy chị cũng nói cho mình biết được cái hành trình như vậy rồi. Nhưng nói thì nói thôi, lúc đó mình cũng không có tưởng tượng ra. Nhưng khi bắt đầu chị đã quyết định làm con gái rồi, thì khi chị bay qua Thái Lan thì 3 ngày đầu tiên chị đi thăm dò tất cả các bệnh viện lớn. Sau đó chị chọn một bệnh viện để chị làm. Chị làm ở bệnh viện lớn, cái kinh phí ở bệnh viện lớn nó sẽ là gấp 3, gấp 4 lần mình làm ở tư nhân. Chị đó là phải đi qua một cái bệnh viện rất lớn để phỏng vấn. Phỏng vấn tại sao làm con gái, thích làm con gái từ lúc nào, phỏng vấn người ta cấp phép rồi thì bệnh viện kia mới làm. Cái giá bây giờ thì chị nghĩ là khoảng 15.000 đổ lại thôi. Chị làm 5 năm trước thì 20 mấy ngàn. Em ở trong đó 1 tháng trời, người ta lo cho em tất cả mọi thứ, ăn uống, có nhân viên phục vụ em được một phòng riêng luôn. Khi nào đau là tiêm cái nọc độc của rắn, mình vào trong người 2 phút sau là không còn cảm giác đau, im như là không có gì. Nhưng cái thuốc mê đó nó có trong vòng một ngày mình là 20 tiếng đồng hồ, thì mình chỉ được đúng 20 tiếng. 4 tiếng sau là mình phải cai sống, là đau sống, gọi là đau sống. Khi mà hết thuốc mê rồi, hết thuốc tê rồi, nó rất là đau. Nó đau xé thịt xé người mình. Thì em cũng cái chia sẻ vì sao hiện tại em chưa thực hiện phẫu thuật. Thứ nhất là từ kinh phí, cái thứ hai là phẫu thuật ở đâu cho nó an toàn. Nghe câu chuyện chuyển giới của hai chị em khi nói chuyện với nhau á, anh thật sự thấy là những người có tâm hồn mỏng manh á, nhưng mà khi họ có một cái động lực lớn thì họ sẽ trở thành những người mạnh mẽ nhất. Và anh thật sự hy vọng những người chuyển giới sẽ tìm được tình yêu của cuộc sống của mình, cuộc đời của mình. Chị tin là chắc chắn sẽ tìm được. Tại vì chị làm được thì các em này sẽ làm được. Khi mình làm con gái rồi thì người đàn ông mới yêu mình trọn vẹn được. Tiện thể nói về tình yêu, anh muốn hỏi về chuyện tình yêu của Lam. Có cái kỷ niệm nào đáng nhớ với những người mà em đã từng yêu họ không? Tiếng sét ái tình á. Em lại cũng chưa may mắn được trải qua cái tiếng sét ái tình. Em chỉ có một cái kỷ niệm là khá là vui ở trong cái câu chuyện tình yêu. Khi em vào năm cuối đại học, em đầu có nuôi tóc dài rồi nhá, cũng mặc đồ nữ rồi, giống như hình ảnh người con gái trong thời gian rồi. Thì em cũng quen một bạn nam ở tại Hà Nội. Anh ấy cũng dẫn em về chơi, ra mắt các kiểu, rồi ở làng ngoài ngoại thành ấy, về hội làng các thứ. Cái trong mình một cái cảm giác của một người con gái, nó về ra mắt người thân của người yêu của mình ấy, nó nhớ nhiều cái cảm xúc, nó rất là khó tả, nó rất là nhiều thứ lo lắng này, bên cạnh một chút vui, bên cạnh đó cũng có nhiều cái sự ái ngại, bên cạnh là cái đấu tranh tâm lý rằng mọi người đang không biết mình là một người chuyển giới nữa, thì cũng có rất là nhiều cái cảm xúc nó xen lẫn nhau ở thời điểm đấy. Một cái kỷ niệm mà mình sẽ không bao giờ quên ở trong cái hành trình cuộc sống của mình. Nhưng em có yêu người đó tha thiết không? Thời điểm đấy thì em chỉ trong cái giai đoạn là mình tìm hiểu thôi, không có lâu. Thì em cũng nhận ra thì em coi anh ấy như một người anh trai. Vậy là em chưa có sâu đậm với tình yêu nào hết hả? Cả mình chưa có may mắn được gặp cái tình yêu mà khiến cho mình kiểu là sét đánh á. Em nghĩ thế. Theo chị nghĩ ấy, là cô này cũng không có nặng về tình lắm. Em cũng thấy thế. Đấy là lý do mà em mới nói chị là có những người sống vì tất cả vì tình yêu như chị, nhưng còn có những người họ sẽ san sẻ nhiều thứ trong cuộc sống. Nhiều thứ. Chị á, ngày xưa á, chị yêu rất nhiều con trai, và có những người ta không yêu chị vẫn yêu người ta tha thiết. Chị ngày xưa là chị có một tính là muốn chinh phục cái người đó bằng mọi giá, bằng mọi cách để cho người ta yêu thương mình. Chị mới cam tâm. Thì chị cũng đấu tranh, chị cũng không chịu thua nha. Mặc dù chưa có phẫu thuật, chưa làm con gái, nhưng chị vẫn không chịu thua. Tại cái sức nữ tính và cái tình yêu của chị trong người đó nó quá lớn từ nhỏ rồi. Nhưng theo em kể là chị biết là gia đình hoàn cảnh mọi em nó khác nhau, nên Khánh Chi rất là thông cảm cho em. Nhiều khi giờ gia đình Lan còn rất là nhiều chuyện để phải lo. Bây giờ nó cắm đầu vào đứa yêu, ai lo cho Lan? Chứ chị nghĩ ai cũng có một cái tình yêu. Khi mà em thoải mái tất cả mọi thứ rồi thì em sẽ yêu tha thiết. Vâng, đấy là cái lý do mà vì sao em nghĩ là mình chưa có may mắn nhiều cái trải nghiệm yêu, vì em muốn tập trung vào cuộc sống hơn, tập trung vào công việc hơn, để khi mà và tập trung vào cái hành trình của mình. Khi mà mình đã thực hiện phẫu thuật xong, cũng như là mình công việc ổn định, thì đấy mình sẽ có tâm lý có nghĩa là thoải mái hơn, và mong rằng sẽ được có một cái tình yêu thực sự là hạnh phúc và đẹp như chị Lâm Khánh Chi. Cái suy nghĩ em chị thấy nó cũng rất là đúng, chị cũng ủng hộ. Chứ nếu như mà mình yêu mà cuộc sống mình nó không ổn định thì cái tình yêu nó đôi lúc nó sẽ bị rạn nứt. Tại vì cái kinh tế nó cũng là một cái điều quyết định trong cuộc sống của mình. Khi mà nói chuyện với Lam á, anh cảm nhận em là một người có cái hoài bão trong cuộc sống. Cái hoài bão lớn trong cuộc sống của Lam là gì? Về hoài bão thì em mong muốn sau này mình sẽ trở thành một diễn giả để mà chia sẻ những cái quan điểm về nhân sinh quan của mình về cuộc sống, cũng như là cái quan điểm của mình về cộng đồng với người chuyển giới, để sao cho có thể thay đổi được một phần nào đó suy nghĩ cũng như là nhận thức của mọi người xung quanh, để sao cho cuộc sống nó bình đẳng hơn và được sự yêu thương của mọi người. Cho anh hỏi một tí về dự định tương lai của em.
Trong tương lai thì đầu tiên là em muốn thứ nhất là tăng tập trung vào cái công việc nhà báo cũng như là đạo diễn catwalk, và em mong muốn rằng là mình sẽ xuất bản được những cái cuốn sách mà mình viết. Cá nhân anh nghĩ nhá, cuộc đời mỗi con người là một cuốn sách, và cái thông điệp em muốn gửi gắm trong cuốn sách của mình em có thể gửi đến tất cả khán giả đang xem chương trình được không? Thì em nhận thấy rằng là đến thời điểm để có được một cái La Lam như ngày hôm nay, rất là tự tin với chính mình và tự hào mình là một người chuyển giới, thì em nhận thấy một điều rằng là đối với các bạn, dù bất kỳ bạn là ai, bạn là người chuyển giới hay người đồng tính hay bạn là người dị tính, thì điều quan trọng nhất là bạn phải tự tin với chính mình. Khi bạn tự tin với chính mình, bạn vượt qua được cái rào cản của bản thân mình thì bạn mới đủ sức mạnh vượt qua được những cái rào cản của một người xung quanh. Và chúc em thực hiện được ước mơ sẽ trở thành người con gái xinh đẹp hơn nữa. Em cảm ơn chị ạ. Cảm ơn La Lam đã đến với chương trình, gửi cho chương trình cũng như mọi người những chia sẻ hết sức ý nghĩa. Mời mọi người cùng đón xem chương trình Come Out Bước ra ánh sáng được phát sóng vào lúc 8 giờ sáng thứ hai hàng tuần trên kênh YouTube của MCV Media và cổng thông tin Lot TV. Và bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.